Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với sự có ích của Nam. Cái thời điểm mà mình đăng cái video này thì chắc là ngày thứ 8 trong cái chuỗi ngày giãn cách rồi. Mình không nghĩ là mình sẽ chán thế này đâu, nhưng mà mình cũng bắt đầu chán dần với cái việc ở nhà quá nhiều rồi ấy. Mình chỉ muốn đi ra ngoài đường để ăn một chút thôi. Mà hôm nay chúng ta sẽ làm bớt cái cơn chán đó bằng cách chúng ta sẽ làm một chiếc donut nha. Chiếc donut này thì sẽ đặc biệt ở chỗ là chúng ta sẽ làm nó với nhân trứng muối. Cách làm cái donut này thì mình cũng đã giới thiệu một lần trên kênh của mình rồi ấy. Thì cái đặc điểm đặc biệt nhất của cái bánh ngày hôm nay là chúng ta sẽ không cần phải nhồi bột. Tức là chúng ta sẽ không cần dùng một cái máy hay dùng một cái tay gì cả. Chúng ta chỉ cần cho nó rất nhiều thời gian. Thì cái quá trình này thì gần giống như là một dạng slow cooking ấy. Tức là chúng ta sẽ để cho cái men nó phát triển dần dần. Cũng như công thức lần trước thì công thức này mình cũng đã tham khảo của Bigger Bolder Baking để cái cách làm này. Thì như cái cô ấy giải thích ấy, thì khi mà chúng ta cho nó thời gian để mà phát triển thì nó sẽ gây tạo ra những cái bọt khí này hoặc là những cái lỗ hổng ấy. Và đồng thời thì nó cũng làm giúp cho cái bột của chúng ta kiểu nó ổn định hơn. Với cả hôm trước thì mình cũng đã coi thử xem cái cách làm bình thường ấy thì nó có đỡ tốn thời gian hơn là so với cách này không. Nhưng mà mình thấy cái cách làm bình thường nó cũng mệt mà, kiểu mọi người sẽ phải nhồi một lần nhé, sau đó thì mọi người lại phải chờ, sau đó mọi người lại phải tạo hình, sau đó rồi mọi người lại phải chờ. Không, cuối cùng kiểu cảm giác thời gian nó cũng na ná nhau ấy. Còn với cách làm của ngày hôm nay thì gần như là kiểu mang con bò chợ luôn ấy. Sau khi mà mọi người trộn đều hỗn hợp thành một cục như thế này thì chúng ta sẽ cần bọc kín nó lại. Và nếu bây giờ có ai hỏi mình kiểu sau 4 năm đi học thì mình đã học được cái gì thì mình sẽ tự hào nói là khả năng bọc cái bọc thực phẩm không có một vợn sóng nào luôn. Nhìn bóng loáng luôn ấy. Thì sau 2 tiếng mà chúng ta ủ ở nhiệt độ thường thì chúng ta sẽ cần để nó trong tủ mát và ủ ít khoảng 8 tiếng nữa nha thì chúng ta mới làm được. Kem này thì mọi người có thể làm sẵn sau rồi chờ bao giờ cái bánh nó được rồi mọi người cho vào luôn cũng được, hoặc là mọi người có thể làm cùng lúc cũng được. Thì hôm trước mình vừa mới nảy ra được một cái ý tưởng kiểu nếu như mình thay cái phần kem custard bình thường bằng cái lòng đỏ trứng muối thì vị nó sẽ như thế nào nhỉ? Từ cái hồi làm cái bông lan trứng muối xong bây giờ mình bị nghiện cái vị trứng muối khủng khiếp luôn ạ. Kiểu cái vị trứng muối nó sẽ có một cái cảm giác rất là bùi béo béo ấy. Thế nên khi mà ăn cùng với kem thì nó sẽ kiểu béo ngậy hay sao ta, nghĩ là phải làm luôn á. Thì trong công thức của ngày hôm nay thì chúng ta sẽ gần như là làm y xì với một bước làm kem custard bình thường thôi. Sau khi mà cho thanh vani vô cái phần sữa thì chúng ta sẽ cần tiến hành đun cái phần sữa này cho đến khi mà nó bắt đầu bốc khói ấy, thì mọi người có thể nhắc nó ra khỏi nồi. Bởi vì cái phần lòng đỏ trứng muối sau khi mà kiểu trộn xong ấy thì nó hơi đặc, thế nên đầu tiên mọi người sẽ cần cho một ít sữa nóng vô trước. Sau đó thì chúng ta sẽ khuấy đều cho đến khi nó tan ra như thế này. Sau đó thì chúng ta mới cho lần lượt cái phần sữa còn lại vô nha. Cái video này thì mình quay hôm thứ 7 ấy. Thì hôm ấy đang quay xong thì trời mưa đùng ạ, sợ khủng khiếp luôn. Video này có gần như không còn tiếng nữa ở cái khoảng này bởi vì kiểu lúc đấy toàn tiếng mưa luôn đấy, sợ cực. Sau khi mà đã dây hết phần trứng muối để mà cho có được một hỗn hợp mượt nhất thì chúng ta sẽ cần bắc lên nồi. Và cái này thì khá là nhanh ấy, chúng ta chỉ cần đảo một chút thôi là nó sẽ đặc lại như thế này này. Khi mà mình ăn thử ở bước này thì mình thấy tự nhiên cái vị trứng muối nó không còn béo ngậy nữa, kiểu cảm giác nó hơi bị hòa tan một chút ấy. Thế nên mình đã quyết định là sẽ cho thêm một chút kem tươi vô. Với cả cái phần kem trứng muối này mình làm hơi bị đặc một chút đấy, thế nên mình cũng cần cho thêm một chút kem tươi để mà cho nó mềm ra. Thì khi mà chúng ta bỏ cái bánh ra thì nó mới kiểu tan chảy và kiểu nhân nó ngập ngựa được á, thì nhìn nó sẽ ngon hơn. Thì thật ra ngạc nhiên khi mà mình cho thêm phần kem tươi thì cái vị nó hoàn hảo luôn á, tuyệt vời cực. Mọi người bỏ nó vô một cái túi bát kem để tí chúng ta sẽ dễ dàng kiểu phun kem vào trong phần bánh nhá. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ làm phần kem custard thôi, bởi vì tại sao không nào. Kiểu cái kem custard với cả một cái bánh donut ấy, nó là kiểu một combo huyền thoại rồi. Đầu tiên thì trong một cái âu chúng ta sẽ cần khuấy tan phần đường với cả phần trứng cho đến khi nó chuyển sang màu nhạt như thế này. Cái bước này thì sẽ giúp cho cái kem của chúng ta không bị tanh mùi trứng quá mức ấy. Sau đó thì chúng ta sẽ cho phần bột mì vô và sau đó thì ở một cái nồi khác. Cũng như lúc nãy thì chúng ta sẽ cần đun phần sữa này cho đến khi nó bắt đầu bốc khói như thế này thì chúng ta sẽ đổ lại vô cái phần trứng sữa lúc nãy. Mọi người nhớ vừa đổ vừa khuấy nha, nếu không thì cái phần trứng của chúng ta nó sẽ bị chín ngay lập tức á. Sau khi mà đã chắc chắn là chúng ta đã hòa tan hết tất cả hỗn hợp thì mọi người có thể dây nó qua một lần để mà tránh cho được những cái trứng nó bị chẳng may bị chín ý, nó sẽ còn sót lại thì bánh của chúng ta sẽ không được ngon lắm. Cũng tương tự như với cả bước làm sốt trứng muối thì chúng ta sẽ cần khuấy cái phần sốt này cho đến khi nó bắt đầu đặc sệt lại. Mọi người cần khuấy liên tục nha, bởi vì nếu mà không khuấy thì cái phần sốt này nó sẽ bị cháy rất là nhanh ấy. Thế nên mọi người cần khuấy cho đến khi nó đặc như này là được.
Và đây là ánh sáng bình minh của ngày hôm sau. Thì đầu tiên chúng ta sẽ cần trải cái phần giấy nến ra để mà có một cái mặt phẳng sạch sẽ để mà chúng ta có thể nhồi cái phần bột này. Nói là nhồi cơ mà cũng không nhất thiết phải là nhồi đâu, thực chất nó chỉ là tạo hình thôi ấy. Đầu tiên thì mọi người sẽ cần lấy cái phần bột ra và sau đó thì cho thêm một chút bột mì, bởi vì cái phần bột donut này nó khá là dính ấy. Sau đó thì mình sẽ dùng một cái cây lăn bột và sau đó thì lăn cái phần bột này ra sao cho nó bằng phẳng và đẹp nhất. Mọi người đừng có lăn nó mỏng quá nhá, mọi người hãy cho nó có một độ dày tầm khoảng từ 1 cm ấy, thì bánh của chúng ta khi mà phồng lên ăn nó sẽ ngon và đẹp hơn. Hôm nay thì mình xài cái khuôn tròn khoảng 7 cm như thế này thì bánh nhìn nó cũng khá là vừa vặn đấy. Sau khi mà cắt bánh ra thì chúng ta sẽ cần để nó lên một cái khay để mà chuẩn bị cho bữa ủ cuối cùng nha. Cho bữa ủ này thì chúng ta sẽ cần đậy kín phần khuôn với một cái khăn và sau đó thì chúng ta cứ để nó nhiệt độ phòng trong vòng từ 25 đến 30 phút. Thì bánh của mình sau 35 phút thì cảm giác nó đã nở hơn một chút và kiểu khi mà sờ bánh ấy thì thấy nó sẽ nhẹ hơn hẳn luôn. Để mà tiết kiệm dầu nhất có thể thì hôm nay chúng ta không cần phải chiên ngập dầu đâu. Khi mà mình cho hai cái bánh vô ấy thì cái phần dầu nó cũng tự động kiểu đầy đầy lên ấy thì nó cũng sẽ không phải tốn quá nhiều dầu. Thực chất thì mình không có quá nhiều kỹ năng hay cũng như là kiểu kinh nghiệm trong cái việc chiên rán lắm đâu, thế nên mình không thể nào mà không hiểu tại sao nó không dán ra được một cái mặt bánh đẹp như mọi người nhỉ. Khác nhau ở chỗ nào ta? Mà được cái bánh donut này khi mà nó chiên ấy thì cái mùi nó thơm khủng khiếp luôn ạ, kiểu cái mùi bột với cả cái mùi men ấy nó bốc khóc cả căn phòng luôn chứ không phải mùi dầu luôn nhá. Và cứ lần lượt như thế thì chúng ta sẽ tiến hành chiên những cái bánh còn lại. Càng về sau thì phần dầu của chúng ta càng giá ấy, thế nên cái bánh của chúng ta thì sẽ bị vàng rất là nhanh, thế nên mọi người có thể hạ lửa một chút để mà cho cái khoảng thời gian rán của chúng ta sẽ tầm khoảng từ 1 phút đến 1 phút rưỡi. Và tên đây là phần bánh của mình sau khi mà đã chiên xong, nhìn nó cũng được nhỉ, kiểu mình cảm thấy nó không cháy thôi là mình cũng hạnh phúc lắm rồi ấy. Thực chất là nếu như mọi người kiểu muốn bọc đường nó đẹp đẹp ấy thì mọi người hãy bọc khi mà nó còn nóng thì mọi người có thể bọc được với cả đường to. Còn nếu như để mà cho bánh nghỉ quá mức ấy thì nó sẽ không còn kết dính lại được nữa, thì chúng ta chỉ có thể bọc được nó với cả đường xay như thế này thôi. Nếu như mọi người muốn mời bố mẹ thì ở bước này mọi người có thể hoàn toàn dừng lại, không cần cho phần bánh kem vào đâu, vì kiểu bánh với cả một chút đường thôi ăn cũng khá như là giống bánh rán của các cụ ấy, thì đây có thể được á. Còn nếu như mọi người muốn bơm kem thì đầu tiên chúng ta phải cho một cái đũa vô và sau đó thì ngoáy cái phần bên trong để mà tạo ra được một cái lỗ rỗng ấy, thì chúng ta mới có thể bơm kem được nhiều hơn. Về hương vị của cái bánh này thì bánh donut nhà làm thật sự khác biệt so với cả những cái bánh mua ở ngoài hàng luôn ấy, vì kiểu nó sẽ có một cảm giác độ tươi mới cũng như là một cái cảm giác nhẹ nhàng rất là ngon. Bên trong đó thì còn có phần nhân mà kiểu nó ngập tràn như thế này nữa, thế nên ăn nó cũng sẽ rất là mát luôn. Chúc mọi người sẽ thành công về món bánh này, mình thấy nó cũng không quá là khó ấy, thế nên nếu như mọi người thấy thích video này hãy like và đăng ký cho kênh của mình nha. Hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo.